Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình cùng nhau làm món bánh đậu xanh trái cây tuổi thơ nha. Ngày trước mình từng trầm trồ sao người ta có thể làm được, nhưng giờ làm rồi mới thấy dễ. Xem video này xong ai cũng sẽ làm được nha. Bánh nhỏ xinh, hình trái cây thu nhỏ ngộ nghĩnh, y như thiệt, nhìn không nỡ ăn luôn. Khi thưởng thức bánh mềm thơm, ngọt thanh, ăn ghiền luôn đó các bạn. Mùa hè rủ các bé nhỏ vào bếp làm món bánh này, các bé sẽ thích mê luôn nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ nấu đậu xanh trước. Mình dùng ở đây là đậu xanh đã cà vỏ và ngâm nước khoảng 4 tiếng cho đậu nở mềm. Sau đó rửa sạch lại. Cho đậu xanh vào nồi và cho nước vào xăm xắp mặt đậu. Đun ở lửa vừa cho đậu sôi riu riu. Nếu có bọt thì các bạn vớt ra ha. Nhớ canh bếp để không bị trào nha các bạn. Bây giờ mình đem đậu đi xay nè. Cho đậu vào máy xay. Thêm vào 150g đường, 1 muỗng cà phê muối và 150ml nước cốt dừa. Xay mịn cỡ như thế này ha. Tiếp đó thì mình đổ ngay vào chảo, sên đậu trên lửa nhỏ. Thêm một ít dầu dừa nữa cho thơm nè. Mình khuấy tan một ít bột nếp với nước. Sên đến khi đậu xanh cạn bớt nước thì mình cho hỗn hợp nước và bột nếp vào từ từ. Vừa cho thì các bạn vừa khuấy đều cho đến khi tất cả hòa quyện vào nhau. Tiếp tục thì mình sên cho đến khi các bạn thấy đậu xanh nó đứng ha, dẻo, không bị chảy như thế này là được rồi nha. Mình tắt bếp và cho ra tô để nguội. Dùng một cái nồi nhỏ ngâm trước rau câu cho rau câu nó nở. Mình dùng rau câu giòn đó, cần 10g rau câu nè, và cho vào 500ml nước, khuấy đều. Khi đậu xanh đã nguội bớt á, thì mình lấy từng phần nhỏ. Thoa một chút dầu vào tay cho khỏi dính. Mình nhào sơ thành khối nè. Sau đó lấy từng phần ra nặn. Để tạo hình trái ớt thì mình vê dài, một đầu nhọn, một đầu tròn hơn. Nặn một hình tròn và tạo một cái lỗ ở trên đầu. Ra hình trái táo rồi nè các bạn. Còn trái xoài thì mình nặn hình tròn và nó hơi thuôn dài như thế này là được ha. Tới đây thì tùy sáng tạo của mỗi người nhé các bạn. Trái măng cụt thì mình nặn một cái hình tròn lớn rồi gắn 3 hình tròn nhỏ ấn dẹt ở trên đầu là được. Tiếp đến là trái bắp ngô, trái đu đủ, trái đầu tiên, khế 5 cánh, rồi bí ngô. Rất dễ để tạo ra nhiều hình thù khác nhau từ bột đậu xanh, tùy các bạn thỏa sức sáng tạo ha. Mình nặn vừa phải, không quá to, khi ăn dễ ngán ha các bạn. Phần còn lại các bạn để lại trong tô bịch kín cho khỏi bị khô nha. Sau đó mình dùng những cái xiên que như vậy, hoặc có thể dùng tăm nếu nặn trái nhỏ hơn nha. Mình ghim vào giữa rồi cắm dựng đứng bánh đậu xanh lên một miếng xốp. Bây giờ mình tô màu. Mình dùng màu thực phẩm này của Wilton. Hãng màu thực phẩm này rất nổi tiếng, màu hoàn toàn an toàn với sức khỏe của các bạn nha.
Mình pha 6 màu: màu tím, cam, đỏ, vàng, xanh lá và màu xanh lam. Tô trái xoài thì mình nhúng dung dịch màu vàng, lăn sơ cho nhanh nè. Thêm một ít màu xanh ở gừng cuốn cho tự nhiên. Trái khế, bắp ngô, rồi đu đủ. Các bạn cũng phối màu sao cho giống thật nhất nha. Tiếp tục mình tô măng cụt màu tím, núm màu vàng xanh lá, bí ngô, cà rốt, táo, ớt và đậu tiên. Làm cái này tỉ mỉ mà thích lắm. Các bạn rủ các bé làm cùng, rất đẹp, dễ thương nè, lại có thành phẩm để ăn nữa. Tô xong thì mình cắm lại vào miếng xốp và mình làm lần lượt cho đến hết nha. Cuối cùng đến công đoạn tạo ra lớp vỏ dai mềm cho trái cây nữa là xong. Quay trở lại nồi rau câu lúc nãy. Mình cho thêm 50g đường. Đun sôi rau câu lên. Sau đó để cho nó nguội bớt một chút. Bây giờ lần lượt nhúng nhanh bánh đậu xanh vào rau câu. Lấy lên thì mình nhớ xoay tròn như thế này cho rau câu nó nguội bớt và mau khô. Áo đều một lớp bên ngoài bánh là được. Làm tương tự lần lượt cho đến hết nha. Làm hết một lượt thì mình có thể nhúng lại một lần thứ hai nữa cho lớp vỏ nó được dày và dai hơn ha. Đợi đến khi lớp rau câu đông lại hoàn toàn, mình dùng kéo tách nhẹ lớp rau câu dính ở đầu xiên que, rồi mình lấy bánh ra. Để làm cho bánh nhìn thật hơn á, thì mình cắt tỉa vài cái lá nhỏ rồi cắm lên chỗ cuốn lá như thế này. Wow, xinh quá ha các bạn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh đậu xanh trái cây rồi nè các bạn. Nếm món bánh vừa xinh vừa ngon lại có dịp nhớ về tuổi thơ. Nhớ lần đầu ăn món này mình đã rất là ngạc nhiên, sao họ có thể làm được. Nhưng giờ làm rồi mới thấy dễ mà, phải không các bạn? Món ăn tuy hơi cầu kỳ nhưng cũng giúp mình xả stress đó các bạn. Thỉnh thoảng xuống bếp làm mấy món ăn đẹp như thế này thấy yêu đời hơn ha. Cùng các bạn nhỏ xuống bếp nữa thì càng vui hơn. Chúc các bạn và các bé thành công với món bánh này nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng làm. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại ở video kỳ tới nha.